Xin chào tất cả các bạn, mình đã quay trở lại với video thứ 3 đây. Và ở video lần trước thì mình đã giới thiệu được với các bạn là một thói quen được hình thành như thế nào. Nó bắt đầu từ những việc chúng ta làm như là ăn uống, thể thao, social media, sex, nghe nhạc hay là tiệc tùng. Thì đó đều là những công việc mà não chúng ta thải ra dopamine một cách tự nhiên. Nhưng mà câu hỏi là liệu những điều đó có đủ đối với chúng ta hay không? Thì trong video này mình muốn giới thiệu sâu hơn một chút về các chất gây nghiện và phương thức hoạt động của chúng. Từ đó thì mình mong muốn có thể trả lời được những câu hỏi về cách nhìn của chúng ta về những vấn đề này. Trước khi vào chủ đề chính thì mình muốn nói luôn với các bạn là nội dung lần này không hề phù hợp với những người dưới 18 tuổi. Không phải là bởi vì họ không có khả năng hiểu, mà là bởi vì có rất nhiều khả năng họ sẽ hiểu nhầm là mình đang khuyến khích sử dụng hoặc là làm những cái hành động mà mình nhắc tới ở trong video. Nhưng mà video này chỉ mang tính khoa học, giải thích để chúng ta có thể tìm hiểu rõ hơn một chút về bản thân mình và những người xung quanh. Vì không ai có thể đảm bảo được bạn sẽ không rơi vào cái vị trí đấy với tư cách là một nạn nhân hay là một người thân. Vậy chúng ta bắt đầu nha. Chất gây nghiện là một khái niệm tương đối rộng. Vậy thì làm thế nào để chúng ta xác định được mức độ gây nghiện của một chất? Theo mình là khi sự gắn bó của bạn với chất đấy có ảnh hưởng xấu tới cuộc sống của bạn. Một là khi bạn dừng sử dụng những chất đấy thì bạn sẽ có những biểu hiện về mặt vật chất, tinh thần và hành vi. Điều này được gọi chung là vã. Hai là khi cơ thể bạn đã quá quen với sự hiện diện của chất đấy thì bạn sẽ phải tăng liều lượng và tần suất sử dụng. Điều này được gọi chung là nhờn. Vậy thì tại sao các chất gây nghiện lại bị cấm? Chúng không thể dừng ở việc là chúng gây hại cho sức khỏe của bạn, mà chúng còn được thiết kế để tối đa khoái cảm cho những người sử dụng. Vậy nên là nó rất là dính. Và một khi bạn dính thì bạn biết là cái hành trình thoát ra sẽ rất là khó khăn. Vậy thì để tìm hiểu sâu hơn về cái sự dính này thì mình xin giới thiệu với các bạn cách phân loại những chất gây nghiện ở thông thường bên ngoài để bạn có thể tìm hiểu rõ hơn. Kiểu phân loại đầu tiên là dựa theo tác dụng của chúng lên cơ thể của con người. Từ đây thì chúng ta có 4 nhóm: chất kích thích, chất an thần, thuốc tê và chất gây ảo giác. Chất gây ảo giác vẫn còn gây tranh cãi rất nhiều về liệu chúng có ảnh hưởng tốt hay ảnh hưởng xấu lên con người, nên mình sẽ dành riêng một tập để nói về chất gây ảo giác. Chất kích thích đúng như tên gọi của chúng kích thích hoạt động của thần kinh. Và hai chất mà bạn được nghe thấy nhiều nhất đó là thuốc lá và cà phê. Ngoài ra thì ở hiệu thuốc bạn cũng có thể tìm thấy Adderall và Ritalin. Và còn những mặt hàng bị cấm vận chuyển và kiểm soát chặt chẽ bởi nhà nước như là ma túy hạng nặng. Chúng đều hoạt động dựa theo cùng một nguyên tắc là chúng tác động lên hệ thống phần thưởng ở não bạn, không cho những thụ thể tiếp nhận dopamine, noradrenaline và serotonin, làm cho não bạn phát ra tín hiệu là chúng không nhận đủ những chất này, và não bạn sẽ làm việc cật lực để tiết ra gấp 2 đến 12 lần lượng dopamine, serotonin và noradrenaline cần thiết. Cũng chính vì vậy mà khi thuốc có tác dụng thì người sử dụng cảm thấy rất hưng phấn, nhiều năng lượng, rất tỉnh táo, tăng nhịp tim và tăng nhiệt độ cơ thể. Nhưng mà vì não bạn đã làm việc quá cật lực trong thời gian có tác dụng, thế nên khi thuốc hết tác dụng thì bạn sẽ cảm thấy mệt mỏi, chán nản, không có động lực để làm gì cả. Vì vậy mà khi một người lạm dụng chất này thì họ sẽ có khả năng bị trầm cảm và ảnh hưởng rất nhiều tới đời sống tinh thần của họ. Chất kích thích còn được dùng cho bệnh nhân bị tăng động giảm chú ý, bởi vì những bệnh nhân bị tăng động giảm chú ý họ không có khả năng định hướng hay là thống nhất hành vi của họ và hay bị mất tập trung. Và chất kích thích khi mà bổ sung những cái chất hóa học mà mình đã đề cập ở trên thì giúp họ có khả năng định hướng tốt hơn và thống nhất hành vi của mình. Vì vậy nên là những cái chất kích thích mà bạn có thể tìm trong hiệu thuốc là được sử dụng cho bệnh nhân bị tăng động giảm chú ý, chứ không thì ai bán chất kích thích trong hiệu thuốc làm gì, đúng không? Nhóm chất thứ hai là chất an thần. Vậy thì chất an thần làm gì? Chất an thần làm giảm độ nhạy của nhận thức, làm bạn suy nghĩ chậm hơn và cũng phản ứng chậm hơn. Chất an thần được nghe đến và sử dụng nhiều nhất là rượu. Và khi mọi người hay uống rượu để kích thích tâm trạng thì thực chất chúng là một chất an thần. Nếu mà khi tỉnh là bạn là một người không bao giờ đứng dậy, nhảy và múa hát, thì khi bạn uống rượu vào nó sẽ làm giảm điều khiển của nhận thức, làm bạn sẽ không phải xử lý qua cái bộ phận mà làm bạn thấy ngại khi nhảy. Thế nên là bạn sẽ tiếp tục nhảy và tiếp tục múa hát khi bạn say. Và đấy cũng là lý do tại sao nhiều người thích rượu đến mức như vậy. Bởi vì là khi bình thường thì họ nghĩ rất là nhiều, nhưng mà khi uống rượu vào thì nó sẽ làm chậm quá trình suy nghĩ đấy lại.
và hầu hết thời gian nó sẽ rất là vui. Còn những thời gian còn lại thì cũng không vui lắm đâu. Nếu như chất an thần làm chậm quá trình suy nghĩ của một người thì thuốc tê có tác dụng làm tê liệt hoàn toàn thần kinh khi mà bạn sử dụng. Và các chất mà bạn được nghe nhiều nhất đó là heroin, morphine và oxycodone. Các chất này tác động lên thụ thể opioid ở trong não bạn, liên quan đến giác quan và những cảm nhận ở xung quanh. Vậy nên là nó được dùng ở trong phẫu thuật. Và nó sẽ làm giảm hoặc là mất đi hoàn toàn nhận thức của bạn với sự đau đớn. Vậy thì trong phẫu thuật bạn sẽ không thấy đau. Và nếu mà dùng theo mục đích giải trí thì người dùng sẽ có cảm giác trôi, lâng lâng và thoát xác. Và điều đặc biệt ở đây là nếu mà con người phân loại những loại chất gây nghiện này để có thể kiểm soát chúng dễ hơn thì thiên nhiên không hề làm việc đấy. Và đó cũng chính là kiểu phân loại thứ hai mà mình muốn giới thiệu với các bạn. Đó là phân loại theo tự nhiên và không tự nhiên. Hầu hết các chất không tự nhiên và được chúng ta nhân tạo là đều được chiết xuất và điều chế từ các chất được tìm thấy ở trong tự nhiên. Ví dụ như là LSD được chiết xuất, DMT và psilocybin từ nấm, cocaine cũng là chất mà được điều chế từ lá cây coca tự nhiên. Cần sa cũng là một loại chất tự nhiên, ngoại trừ như là những chất hóa học có tên là XLR11 là những chất hóa học mà bạn có thể tìm thấy ở trong cỏ Mỹ. Và kiểu phân loại thứ ba là chúng ta có thể sắp xếp chúng theo mức độ gây nghiện. 3 nhóm chất mà mình đã giới thiệu ở trên. Một là nhóm chất rất là đại trà và được lưu thông rộng rãi. Nhóm chất thứ hai là nhóm chất chúng mình có thể tìm thấy ở những hiệu thuốc và được kê đơn chỉ định. Và nhóm chất thứ ba là nhóm chất được hạn chế lưu thông, cấm lưu thông hoặc là kiểm soát chặt chẽ bởi chính phủ. Và nếu mà mình xếp theo mức độ đại trà thì chúng mình có thể tìm thấy mức độ đại trà đi từ trên xuống dưới là theo thứ tự vừa rồi mà mình vừa nói. Nhưng mà để xếp theo mức độ gây nghiện thì những chất là đại trà nhất cũng có xuất hiện ở trong những chất mà gây nghiện nhất. Nếu mà nói chung chung thì cũng khá là khó hiểu nên là mình xin so sánh về độ gây nghiện của cần sa và cà phê. Và một điều đặc biệt ở đây là bạn sẽ không bao giờ phải dừng uống cà phê, nên là bạn sẽ không thể nào biết được là bạn có đang bị nghiện cà phê hay không. Nhưng mà bạn cứ thử dừng 1-2 hôm mà xem là bạn có dấu hiệu của vã và nhờn không. Còn đối với cần sa thì thông báo cho thấy là chỉ có 30 người dùng cần sa có dấu hiệu của rối loạn tâm lý và chỉ có 9% người dùng bị gắn bó với cần sa. Con số này có thể tăng lên 17 nếu mà bạn dùng ở những độ tuổi thanh niên. Ngoài ra thì cần sa được thông báo là không gây hại cho chính bạn và những người xung quanh. Vậy nên là cái độ gây nghiện ở đây nó được xác định như thế nào? Đó là câu hỏi của mình cho các bạn. Để trả lời cho câu hỏi là những con nghiện có ý chí tự do hay không thì mình xin nhắc tới một khung cảnh ở trong phim truyền hình Breaking Bad vào tập 6 season 2 Peekaboo, khi mà anh Jesse đến nhà của hai con nghiện để đòi lại tiền và anh đã bị mất. Và nó như là một góc quay vào cuộc sống của những con nghiện khi mà người ta không quan tâm đến một cái gì ngoài việc là họ có được phê hay không. Họ không quan tâm đến việc họ nhìn như thế nào, nhà cửa như thế nào, con cái hay là bất cứ khía cạnh nào khác trong cuộc sống của họ. Và điều đó là mình nghĩ đó là cái giá mà người ta đã phải trả cho những khoái cảm ở trong những cơn phê mà họ đã nhận được trong quá trình sử dụng thuốc. Tất cả đều bắt đầu từ những thói quen. Và những thói quen này là những quá trình mà chúng ta tìm kiếm những sở thích mới, những niềm vui mới, tìm cơ hội được tận hưởng và thoát khỏi thế giới thực một chút. Và quá trình nghiện đối với mình là quá trình mà chúng ta đánh mất bản thân trong lúc tìm những sở thích mới. Và đây chỉ là những nỗ lực thất bại trong việc tìm niềm vui thôi. Vậy để không đánh mất bản thân mình thì bạn phải là người tìm ra bản thân mình trước. Đừng chặn mình khỏi những cơ hội được vui vẻ, được tận hưởng cuộc sống, để rồi sau này chúng ta có những tiếc nuối về việc mình đã không tận hưởng tuổi trẻ của mình như thế nào. Vậy điều quan trọng nhất phải là biết giới hạn bản thân mình và biết những gì là đúng và không đúng và đặt ra tiêu chuẩn cho chính mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã xem video của mình. Và nếu các bạn thích những nội dung này thì hãy like và subscribe và mình sẽ quay lại với nhiều nội dung hơn nữa. Mình muốn tập trung vào việc làm sao chúng ta có thể tận hưởng được cuộc sống cách trọn vẹn nhất mà không đánh mất bản thân mình, cũng không làm ảnh hưởng tới những người xung quanh và tương lai của mình sau này. Vậy thì hẹn gặp lại các bạn nha. Bye bye.